Thưa quý vị và các bạn, sau cơn mưa chiều ngày 22 tháng 9 năm 2015, thì cá lại nổi đầy kênh Nhiêu Lộc, và phần lớn là cá rô phi. Đây là đoạn kênh Nhiêu Lộc chảy qua cầu Lê Văn Sĩ, nối giữa quận 3 và hướng đi từ quận 3 sang quận Phú Nhuận, Tân Bình. Theo các nhà khoa học và một số cơ quan chức năng thì do là khi mưa, nước mưa đã hòa lẫn với những cái nước đang bị ô nhiễm ở các cống rãnh phát ra kênh Nhiêu Lộc, và cũng như là nước mưa đã đem theo rất nhiều những ô nhiễm xả xuống kênh Nhiêu Lộc, cho nên là đã làm nước kênh bị hòa tan một số những cái khoáng chất gây ô nhiễm và khiến cá phải nổi lên để nhận oxy. Đây, rất nhiều. Và bây giờ là các đồng chí chim chả, chim bói cá lại có những cái bữa ngon, nhưng mà cá to thế này, cá lớn thế này thì chim chả, chim bói cá không làm được cái gì. Có lẽ là không chỉ khu vực kênh Nhiêu Lộc chảy qua cầu Lê Văn Sĩ và trước cửa chùa Pháp Hoa, mà kênh Nhiêu Lộc từ đoạn thượng nguồn ở khu vực cống Lấp ở trên quận, ở khu vực đường Phạm Văn Hai chạy lên ở khu vực quận Tân Bình, về tới tận cửa kênh Nhiêu Lộc gặp sông Sài Gòn ở khu vực ngã ba sông cầu Văn Thánh, thì chắc là cá vẫn nổi lên đầy. Như vậy là con kênh này vẫn còn rất bị ô nhiễm, bởi vì chẳng có nơi đâu mà trời mưa xong thì cá lại nổi lên nhiều thế này, cả dày đặc thế này, cả không chỉ cá rô phi mà có cả cá vàng nữa, ô nhiễm. Phải chăng khi mà nước kênh còn chưa được trong lành thì không nên thả nhiều cá thế nên làm gì cả, vô hình chung lại giết rất nhiều cá, hàng trăm hàng nghìn con, hàng chục nghìn con, chẳng có lợi ích gì mà lại gây ô nhiễm môi trường. Ý định của những người, các cơ quan chức năng là tốt, thì muốn tạo thêm cảnh quan rồi tạo cho cá bơi vui mắt, làm cho môi trường kênh sông rạch sống động, nhưng mà kiểu thế này thì vô hình chung lại giết rất nhiều sinh mạng cá. Nếu mà ô nhiễm nữa mà nước mưa mưa lớn thế này thì không khéo lại hàng nghìn con hoặc là hàng trăm nghìn, hàng chục nghìn con, trăm nghìn con cá bị chết, thật đáng tiếc. Những suy nghĩ tốt đẹp nhưng mà lại không căn cứ vào cái tình hình thực tế, và thật là đáng tiếc.